Chào các bạn, mình là bác sĩ Thư Trang Pianissimo. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cũng như là tư vấn với các bạn một số những cái thói quen ăn uống mà mình đã thay đổi và điều đó giúp cho cái sức khỏe của mình tốt hơn rất là nhiều, cũng như cơ thể trở nên đẹp hơn nữa. Có 8 điều mà mình muốn chia sẻ với các bạn. Điều thứ nhất đó là mình đã không còn ăn cơm lẫn với canh như trước đây nữa. Trước đây thì các bạn biết là ở Việt Nam ấy thì thường là kể cả trẻ em nữa cũng hay có cái thói quen là ăn cơm và canh chan lẫn với nhau. Chính vì vậy mà ăn rất là nhanh và ăn không nhai được kỹ. Khi mình sang đây thì có thể là cũng không có nhiều thời gian để nấu những cái món ăn mà mình thường hay ăn ở Việt Nam. Cũng gần như cũng không có những cái nguyên liệu ví dụ như kiểu canh hến, canh cua là không có luôn á. Thế nên là cũng không có điều kiện để ăn cơm với canh quá nhiều, mà thường sẽ ăn khô thôi. Hoặc là nếu mà mình ăn canh ấy thì mình sẽ ăn tách riêng ra, chứ mình không trộn lẫn cơm và canh để ăn như trước đây nữa. Mình có một cái căn bệnh mà mình nghĩ là nhiều bạn cũng bị nữa, rất là nhiều bệnh nhân cũng bị cái căn bệnh này, đó là đau dạ dày. Thì khi mà mình thay đổi cách ăn uống này thì những cái cơn đau gần như không xuất hiện. Trước đây mình rất là dễ bị đau, ví dụ như là bị đói này, khi mà thay đổi thời tiết này, ví dụ như là đột ngột trở nên rất là lạnh chẳng hạn thì cũng có thể bị đau. Thứ ba đó là khi mà mình gặp các cái stress căng thẳng ấy, thì mình có thể bị đau dạ dày. Nhưng mà sang đây thì gần như không đau luôn. Một số lượng khá là nhiều thuốc đau dạ dày mình mang theo nhưng mình cũng không dùng đến, và hết đát thì mình vứt đi được. Ok, điều thứ hai đó là bớt ăn hàng đi. Ngày xưa ở Việt Nam là rất là hay ăn hàng quán, vì thực tế là do là cái phù hợp hơn với cái thức ăn ở Việt Nam thì, và việc ăn hàng quán ở Việt Nam rất là dễ, việc đi đâu cũng có, đúng không? 24 giờ trong ngày lúc nào bạn cũng có thể có đồ ăn ở ngoài đường để ăn hết á. Nhưng mà sang đây thì thứ nhất là sinh viên đi học thì không thể có nhiều tiền để đi ăn hàng được. Thứ hai là đồ ăn ở đây cũng không có hợp khẩu vị với mình, nên việc ăn hàng là rất ít luôn. Thực ra là cái thói quen ăn hàng cũng không phải là thói quen thường xuyên của mình đâu, kể cả Việt Nam nữa. Chỉ khi mà mình không thể nấu nướng để mang đồ ăn đi được thì mình mới phải ăn hàng thôi, chứ mình cũng không thích ăn hàng lắm. Mình tin chắc một điều rằng nếu các bạn muốn có một sức khỏe tốt và có một thân hình đẹp thì các bạn phải biết cách nấu ăn và tự nấu ăn cho mình. Không ai yêu bản thân mình bằng mình hết á. Thế nên là các bạn có chắc chắn là các bạn ra hàng người ta sẽ chọn những cái thực phẩm tốt nhất cho các bạn không? Chắc chắn là không, đúng không? Chẳng ai yêu bạn bằng chính bạn yêu bạn cả. Thế nên là việc tự nấu ăn cho mình là mình nghĩ là một điều vô cùng quan trọng luôn đấy. Nhất là các bạn trẻ bây giờ, khi mà alo một cái là có đồ ăn đến ngay, đúng không? Các bạn là ít nấu ăn hơn so với ngày xưa. Cái thế hệ của mình cũng đã ít nấu ăn hơn rất là nhiều so với thế hệ của các cô, các bác, các mẹ rồi. Nhưng mà mình chắc là sẽ hơi khác với những người khác một chút, là mình rất là thích nấu ăn và tự nấu ăn cho mình. Không phải là vì mình nấu ăn ngon đâu, mình nấu không có ngon, mình nấu rất là đơn giản thôi. Nhưng mà khi mà mình có ý thức ấy, khi mà mình có ý thức về việc chăm sóc sức khỏe ấy, thì mình sẽ biết là cái gì nên ăn và cái gì không nên ăn. Mình có một cái điều là chỉ cần biết rằng cái đó tốt là mình sẽ ăn, và cái đó không tốt thì mình sẽ không ăn. Dù có ngon thì mình chỉ thử thôi, chứ mình sẽ không ăn nó. Đó là một cái khi mà các bạn có ý thức về cái việc chăm sóc sức khỏe cho bản thân thì các bạn sẽ nói không được với những cái thứ mà các bạn biết là không tốt cho mình. Và thêm nữa là khi các bạn ra ngoài hàng ấy, thì các bạn không thể kiểm soát được cái thực phẩm mà mình ăn vào là thứ nhất. Thứ hai là chất lượng nó có sạch hay không. Kể cả đến cái việc như là sử dụng dầu ăn chẳng hạn. Các bạn có biết là không phải là dầu ăn nào cũng tốt, mà chưa kể là những cái dầu ăn người ta đã trải qua rất là nhiều lần sử dụng rồi, đúng không? Thì những cái dầu ăn rẻ tiền và trải qua rất là nhiều lần sử dụng rồi thì cái lượng fat trong đó nó cũng đã là không tốt rồi. Mình sẽ có một cái bài nói riêng về cách lựa chọn dầu ăn như thế nào cho hợp lý, chứ không phải loại dầu ăn nào cũng tốt cho sức khỏe giống như nhau. Ok, điều thứ ba đó là cách chế biến thực phẩm. Cách chế biến thực phẩm các bạn nên chế biến theo cách đơn giản thôi, vừa giúp mình tiết kiệm được thời gian, giúp cho mình giữ được các cái vitamin cũng như hàm lượng dinh dưỡng có trong thực phẩm. Vậy thì bớt các cái cách nấu nướng cầu kỳ, ví dụ như là tẩm ướp quá là kỹ trước khi nấu chẳng hạn, hầm kho quá kỹ thì thứ nhất là mất thời gian, và thứ hai là cái dinh dưỡng nó cũng sẽ không còn nhiều như trước nữa. Điều thứ tư cũng liên quan đến cách nấu nướng, đó là các bạn hãy ăn nhạt đi. Các bạn có biết là khi mà hàm lượng muối các bạn cho vào quá nhiều ấy, tức là ăn mặn ấy, thì nó lại kích thích các bạn ăn nhiều hơn không? Các bạn có nhận thấy điều đó không? Ví dụ như là các cái món ăn mà chúng ta rất là thích, thịt kho, cá kho, cái gì gọi là cái gì, kho quẹt à? Nó rất là ngon. Không ai có thể nói rằng nó không ngon hết á. Nó rất là ngon, và người ta có một cái từ đó là bắt cơm, đúng không? Ôi má ơi,
ơi, bắt cơm, cái gì bắt cơm là nguy hiểm lắm đó nha. Vì nó khiến cho các bạn ăn rất nhiều mà các bạn không biết là mình đang ăn rất nhiều nữa. Chính vì thế nên nếu như các bạn ăn một cái gì đó nhạt thôi thì các bạn sẽ ăn được nhiều thức ăn hơn và ăn bớt cái tinh bột lại, ăn bớt cơm lại. Còn nếu các bạn nấu, người Việt Nam hay dùng từ là đậm đà ấy, đương nhiên là khi nấu ăn mà đậm đà thì rất là ngon nhưng nó sẽ không có lợi cho sức khỏe chút nào hết á. Quá nhiều muối trong thực phẩm làm tăng huyết áp này, làm các bạn ăn nhiều hơn này, không tốt cho thận này, giữ nước này, bla bla bla, rất nhiều thứ. Nên là khi nấu ăn ấy thì mình là một người nấu ăn rất ít khi tẩm ướp gia vị trước. Các bạn bớt cái khâu tẩm gia vị trước quá nhiều, và khi mà các bạn cho muối vào thực phẩm ấy hay là cho muối vào đồ ăn ấy thì nên cho vào cái giai đoạn cuối cùng, tức là khi đã nấu xong. Thứ nhất là nó không làm mất đi cái chất iốt trong muối, và thứ hai là nó không đánh lừa cái vị giác của các bạn. Các bạn cho gia vị vào trong khi mình nấu ăn ấy, thì cái gia vị nó sẽ đi vào thức ăn, đúng không nào? Tuy nhiên là lúc ăn mình sẽ thấy đậm đà, lại là đậm đà nhưng nó không tốt, vì vô hình chung là nó làm cho cái lượng muối trong cái món ăn của mình nâng cao lên rất nhiều luôn. Và khi mà đồ ăn quá nóng thì cũng làm đánh lừa cái vị giác của mình mà nghĩ rằng là nó chưa đủ mặn, nên là mình sẽ cho nhiều hơn. Mình chính vì vậy mà khi mình nấu ăn ấy, có khi là mình phải nấu xong rồi, để đấy nguội rồi mình mới cho muối luôn á. Đấy cũng là một cái thói quen mà các bạn nên thay đổi. Hay là những người như là các cô, các mẹ nấu nướng cho con hay là cho gia đình mình ăn chẳng hạn, có thể nó sẽ không thể ngon được, nó không thể đậm đà được như là trước đây mình nấu là mình cho gia vị rất là nhiều trong quá trình nấu, nhưng mà nó sẽ tốt hơn cho sức khỏe của cả gia đình. Bây giờ những cái bệnh liên quan đến chuyển hóa, những cái bệnh liên quan đến dinh dưỡng, ví dụ như là đái tháo đường chẳng hạn, thì một người bị trong nhà thì cũng có thể liên quan đến rất nhiều người ở trong nhà cùng bị nữa, do là cái cách ăn uống của chúng ta chưa đúng. Mình nói điều thứ mấy rồi ta? Điều thứ 5 mình cũng đã thay đổi, đó là mình sẽ không ăn hoa quả sau bữa ăn. Các bạn có biết là sau bữa ăn thì cái hàm lượng đường trong cơ thể, cái lượng glucose trong cơ thể sẽ nâng lên rất là cao. Nếu như mà mình ăn thêm cả hoa quả vào nữa thì cái lượng đường nó lại càng tăng cao hơn. Mà các cái biến chứng của việc đường huyết tăng cao thì các bạn biết rồi, nó rất là nhiều, và nó kéo theo cái việc là rối loạn chuyển hóa trong cơ thể, làm tăng tiết insulin và kháng insulin sau đó, dẫn tới cái tình trạng đái tháo đường như các bạn đã biết. Vậy thì mình nên kiểm soát cái mức đường huyết của mình luôn ở cái mức vừa phải như này thôi. Đó, nó không lên tận đỉnh, nó lao xuống như thế này thì nó sẽ ảnh hưởng rất là lớn đối với cơ thể của mình. Vì vậy mà khi các bạn ăn hoa quả ấy, các bạn nên ăn cách bữa ăn ra thì làm cho cái lượng đường của mình không tăng vút lên, và cũng không nên ăn quá nhiều hoa quả trong một lần ăn. Đó cũng là một lời khuyên của mình đối với tất cả mọi người, cũng như là đối với những cái bệnh nhân đang mắc bệnh nội tiết như đái tháo đường chẳng hạn nha. Điều tiếp theo đó là mình sẽ nói không, mình sẽ gần như nói không với thức ăn nhanh, snack, tức là các cái đồ ăn vặt, và nước ngọt. Đó là 3 thứ mình nghĩ là các bạn nên bớt đi, càng nhiều càng tốt, ăn ít nó đi. Các cái thức ăn nhanh, bây giờ nói đến thức ăn nhanh, các bạn có biết rằng là cái công nghiệp thức ăn, cái ngành công nghiệp thức ăn là cái ngành công nghiệp lớn mạnh một cách nhanh chóng, và cùng với cái sự lớn mạnh đó là các căn bệnh không lây nhiễm cũng tăng theo vùn vụt luôn. Nhưng mà các bạn có biết không là tại sao những cái ngành công nghiệp này nó vẫn phát triển, là bởi vì nó đem lại cái nguồn thu nhập quá lớn cho đất nước, cho những cái kể cả các cái nước phát triển ấy, như là Mỹ chẳng hạn ấy. Tại sao họ có nhiều những người béo phì như vậy, họ có nhiều người mắc đái tháo đường như vậy? Vì cái ngành công nghiệp thức ăn của họ quá lớn. Các bạn có biết là một món đặc trưng của người Mỹ là gì không? Là McDonald's. Thì một cái thứ thức ăn nhanh mà khiến cho cả nước Mỹ bây giờ đang phải điêu đứng với những cái căn bệnh như là đái tháo đường hay là béo phì, tăng huyết áp vân vân. Thì chúng ta mình nói cái này có thể nó sẽ hơi tiêu cực, nhưng mà bớt xem quảng cáo lại, đúng không? Bớt nhìn ngó ở các cái cửa hàng. Giới trẻ bây giờ chỗ hẹn hò sẽ là quán trà sữa, KFC, McDonald's, vân vân, tức là toàn những quán ăn nhanh thôi. Mình không hiểu sao mình là một người không thích những cái món ăn nhanh đó, mặc dù mình đang là sống trên đất nước của trà sữa nhé. Nhưng mà số lần uống trà sữa của mình chắc hình như là có 2 lần. Trong suốt bao nhiêu năm mình ở đây thì như là chỉ có 2 lần uống trà sữa thôi, và uống không đường luôn. Nhưng mà các bạn có biết không đường nhưng mà thực ra là nó vẫn có đường trong đó đó. Bởi vì cái trân châu mà họ làm ấy là họ đã cho đường vào trong cái trân châu rồi, nên là mình ăn mình vẫn thấy ngọt. Mặc dù là họ đã ghi là lượng calorie là bao nhiêu cho từng cốc trà sữa rồi, nhưng mà các bạn có biết rằng là cái lượng calorie nó không hoàn toàn nói lên tất cả mọi thứ không? Bởi vì thực chất là cái lượng carbon hydrate trong đó nó vẫn rất nhiều. Một số nước bây giờ cũng đang bắt đầu có sự kiềm chế lại đối với những cái thức ăn nhanh và nước ngọt, ví dụ như Coca này, Pepsi chẳng hạn.
họ đã đánh thuế vào những cái hàng đó rất là cao để kiểm soát lại cái lượng sử dụng những cái thức ăn nhanh cũng như là nước ngọt. Đặc biệt là đối với trẻ em ấy, khi mà cha mẹ nuôi trẻ em thì mình nghĩ là nên bớt cho con uống những cái đồ uống ngọt như vậy, hay là bớt lại những cái thức ăn nhanh đi, để nó không có cái thói quen thích ăn cái món đó hơn. Khi mà mình thưởng thức một cái thứ gì đó như bánh ngọt, như nước ngọt ấy, thì cái lượng đường đó làm kích thích cho mình thèm ăn hơn, và nó như một chất gây nghiện ấy, nó tạo ra một cái hormone gây nghiện đối với những cái món ăn đó, và mình sẽ càng ngày càng thích nó. Mình cũng không hiểu tại sao mà trong tất cả các bữa tiệc, câu trả lời đầu tiên của câu hỏi các bạn uống gì lúc nào cũng là Coca, Pepsi. Ôi, mình ghét mấy cái đồ uống ấy kinh khủng luôn. Chiến đấu với những thức ăn nhanh, những đồ ngọt thật là khó khăn, đúng không? Đó là một câu chuyện thật là khó khăn, nhưng mà nếu như các bạn không từ bỏ được nó thì những bác sĩ như mình sẽ có nhiều việc để làm. Một điều tiếp theo đó là nguyên tắc tomorrow. Nguyên tắc tomorrow, cái này mình nghĩ ra nha. Đặc biệt mình nghĩ là sẽ phù hợp với những bạn mà khó kiểm soát được những cái món mà mình ăn ấy, khó kiểm soát được cái sở thích của mình ấy. Ví dụ như là các bạn nhìn thấy một món rất là thích, ôi cái bánh ngọt này ngon quá, nhìn thích quá, các bạn hãy nói trong đầu mình là thôi không ăn hôm nay mà ngày mai hãng ăn. Đó như là một cách tự kỷ ám thị ấy, để nói với bản thân là thôi mai mình sẽ ăn. Nhưng thực ra là mai bạn cũng sẽ không đi qua cái con đường đó, và mai bạn sẽ không quay lại cái chỗ đó nữa đâu, nên là bạn sẽ từ bỏ được nó trong ngày hôm nay. Đó là một cách gọi sao nhỉ, một cái điều mà mình cũng hay nói với bệnh nhân. Khi mà bệnh nhân của mình nói là ui mình thèm cái món này lắm, mình không thể nào mà không ăn nó được, thì mình nói thì thôi hôm nay không ăn thì mai ăn. Nhưng mà thực ra là mai họ sẽ không ăn, vì là họ đã có một ngày để suy nghĩ là mình có nên ăn món đó không. Và qua một ngày thì các bạn biết đấy, rất là nhiều thứ sẽ thay đổi, từ suy nghĩ của các bạn này, rồi là việc các bạn có đi qua đúng con đường đó hay không, có đến đúng cửa hàng đó hay không, thì là một chuyện khác, đúng không? Thế nên là mình gọi đấy là nguyên tắc tomorrow. Điều cuối cùng cũng là thói quen rất là quan trọng cho những công dân hiện đại bây giờ, đó là cách đọc nhãn cũng như là thành phần dinh dưỡng trong mỗi một đồ ăn mà mình mua. Mình sẽ có một clip nói riêng về cái cách đọc của các cái nhãn hiệu trên đồ ăn sau. Nhưng mà mặc dù là mình sống ở một đất nước mà các thể loại chữ toàn là chữ mình không hiểu luôn, nhưng mà các bạn biết không, bây giờ Google rồi translate everything, nên là các bạn có thể đặt điện thoại một cái là các bạn biết ngay lượng đường là bao nhiêu, lượng muối là bao nhiêu, lượng mỡ saturated fat là bao nhiêu, protein là bao nhiêu. Vì là mình có đi tập gym nên là mình rất quan tâm đến những cái thành phần trong cái đồ ăn ấy. Khi mình chọn đồ ăn thì mình sẽ chọn những cái gì quan trọng này, và lượng đường thấp đến mức nào này, là mình sẽ kiểm soát được cái việc đó, và cái đồ nào mình nên ăn, cái đồ nào mình không nên ăn. Thì đây cũng là một cái mình nghĩ là một kỹ năng rất là quan trọng cho nhiều bạn bây giờ. Đặc biệt là nếu mà chúng ta không thể nào mà tự nấu ăn được nữa thì thôi đành phải mua đồ ăn sẵn trong siêu thị. Và lúc đó thì các bạn rất cần biết cách đọc cái nhãn cũng như là các cái thành phần dinh dưỡng có trong từng cái đồ ăn. Rồi, vậy là kết thúc cái video 8 điều để mà giúp mình thay đổi cái chế độ ăn cũng như giúp mình trở nên đẹp hơn và khỏe hơn. Hy vọng là các bạn sẽ có thêm nhiều các cái kiến thức cũng như là cố gắng thay đổi được cái cách ăn uống của bản thân. Mình tin chắc rằng khi các bạn thay đổi cách ăn uống của bản thân và có một cái lối sống thật là lành mạnh, kết hợp với tập luyện thể dục thể thao nữa, thì các bạn sẽ có một cái sức khỏe tốt hơn và ngăn chặn được các cái bệnh không lây nhiễm như bây giờ, như là tăng huyết áp, tim mạch, đái tháo đường, béo phì, tăng mỡ máu vân vân. Chúc các bạn có một ngày thật là vui nha. Bye bye.